Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về chứng đổ mồ hôi tay, mồ hôi chân và mồ hôi toàn thân. Chúng ta biết là hai bàn tay, hai bàn chân của chúng ta là nơi tập trung khá nhiều cái tuyến mồ hôi. Nó sẽ tiết ra mồ hôi theo cái tín hiệu của hệ thần kinh thực vật. Khi mà thời tiết nóng bức, cơ thể của chúng ta nóng lên, hệ thần kinh thực vật sẽ phát ra tín hiệu để cho cái tuyến mồ hôi hoạt động mạnh lên, tiết ra mồ hôi nhiều hơn, với mục đích là hạ thân nhiệt. Tuy nhiên có những trường hợp mà hệ thần kinh thực vật nó hoạt động sai lệch như thế nào đó mà nó kích hoạt cho cái tuyến mồ hôi tiết ra liên tục bất kể ngày đêm. Mồ hôi tiết ra rất nhiều, và nhất là khi mà chúng ta càng lo âu căng thẳng thì mồ hôi càng tiết ra nhiều. Đây không phải là một cái vấn đề bệnh lý quá là nguy hiểm, tuy nhiên nó ảnh hưởng đến giao tiếp cũng như ảnh hưởng đến tâm lý của chúng ta. Và mặc dù nói là không nguy hiểm, tuy nhiên nếu để lâu dài thì nó hoàn toàn có thể ảnh hưởng đến sức khỏe. Nó dẫn đến một số những cái bệnh về da. Để giải quyết vấn đề này thì Tây y thứ nhất là dùng thuốc, thứ hai là có thể tiêm Botox hoặc là cắt đốt hạch giao cảm. Và đây cũng là những cái giải pháp mà mình thấy là không triệt để. Và mình cũng có một cái lưu ý với các bạn là khi chúng ta phải sử dụng dao kéo mổ xẻ đối với cơ thể của chúng ta thì chúng ta có thể đánh mất cái bản thể của mình, và khi đó cơ thể sẽ mất phương hướng. Nó sẽ khó để mà thực hiện được cái cơ chế tự điều chỉnh về sau. Vì vậy mà trước khi quyết định phải mổ xẻ thì chúng ta cần cân nhắc kỹ lưỡng. Để giải quyết cái chứng đổ mồ hôi này thì những giải pháp của diện chẩn cũng khá là đơn giản, bởi vì đây là một cái bệnh liên quan đến thần kinh. Vì vậy mà trước hết chúng ta nên thực hiện cào đầu. Chúng ta sẽ dùng cây giò hoặc là dùng cái lược mini này. Chúng ta cào đầu từ trước ra sau 50 cho đến 100 cái. Và nếu các bạn tích cực hơn, các bạn có thể cào 200-300 cái. Sau đó chúng ta sẽ dùng cây sao chổi này, chúng ta làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Chúng ta đánh mỗi vùng từ 20 cho đến 30 cái. Vùng thứ nhất, vùng thứ hai, vùng thứ ba, vùng thứ tư, vùng thứ năm, vùng thứ 6. Và hiện nay chúng ta tăng cường lên vùng thứ 7, vùng thứ 8, vùng thứ 9 và thậm chí là vùng thứ 10. Các bạn nào chưa biết về giảng thuật này, các bạn có thể xem lại video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết để các bạn có thể thực hiện được chính xác hơn. Sau đó chúng ta sẽ đánh ngũ hành tương sinh, bởi vì chúng ta biết là gan chủ về thần kinh, phế chủ về bì mao, mồ hôi thì liên quan đến tim, tỳ thì liên quan đến tứ chi cơ nhục, và thận thì liên quan đến vấn đề bài tiết. Vì vậy mà trường hợp này chúng ta đánh ngũ hành tương sinh, chúng ta sẽ dùng kỹ thuật tô màu. Chúng ta tô vào thứ nhất là vùng gan, thứ hai là vùng tim, thứ ba là vùng tỳ, thứ tư là vùng phế, thứ năm là vùng thận. Các bạn có thể xem lại video ngũ hành tương sinh để thực hiện được chính xác cái giảng thuật này. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục dùng cây lan tác động vào mặt. Chúng ta sẽ lăn khắp mặt. Các bạn cũng có thể dùng cây giò để gạch khắp mặt. Và vì sao chúng ta cần phải gạch khắp mặt? Bởi vì khuôn mặt của chúng ta, các bạn biết, nó phản chiếu não, phản chiếu tim và phản chiếu toàn bộ cơ quan ngoại vi nội tạng cơ thể. Sau khi gạch khắp mặt, chúng ta sẽ dùng cái cây lan này để chúng ta tác động vào vùng cổ gáy. Sau đó chúng ta sẽ dùng cái cây
cầu gai đôi lớn này chúng ta tác động vào vùng cột sống. Chúng ta sẽ đánh từ vùng xương cụt chúng ta đánh lên đến vùng óc. Chúng ta biết cột sống của chúng ta nó là nơi tập trung của hệ thần kinh, và từng đốt sống của chúng ta nó lại là phản chiếu của những cái vùng cơ quan nội tạng cơ thể khác nhau. Vì vậy mà hầu hết chữa bất cứ cái bệnh nào chúng ta cũng nên tác động vào vùng cột sống. Sau đó chúng ta cũng lăn vào vùng tay, lòng bàn tay và lòng bàn chân. Và bước kế tiếp chúng ta sẽ bấm huyệt. Bởi vì chúng ta đang bị tăng tiết mồ hôi, chúng ta cần phải bấm giảm tiết dịch. Bộ giảm tiết dịch chỉ gồm có 4 huyệt. Thứ nhất là huyệt số 0 bên trái, bên phải, cái đó là huyệt 16 bên trái, bên phải, cái đó là huyệt 61 bên trái, bên phải, cuối cùng là huyệt 287 bên trái, bên phải. Và đây là một cái bệnh về liên quan đến thần kinh. Vì vậy mà chúng ta nên bấm hỗ trợ thêm hai huyệt thần kinh là 124, 34. Huyệt 124 đó là giao điểm của cái đường ngang giữa trán và mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Huyệt 34 nằm ngay đầu mày chết lên bên trái, bên phải. Chúng ta cũng hỗ trợ thêm huyệt tim. Ngay cái bờ xương hốc mắt kéo ra, chúng ta có một cái lõm. Chúng ta dây vào huyệt 60 bên trái, bên phải. Chúng ta cũng hỗ trợ thêm huyệt số 3 là huyệt phế. Hốc mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Bao nhiêu đó là đã đủ. Tuy nhiên các bạn hoàn toàn có thể bấm thêm huyệt gan là huyệt 50, từ chân mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống, và huyệt lách trung điểm cánh mũi kéo ra, giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Trường hợp các bạn bị đổ mồ hôi tay nhiều, các bạn bấm thêm huyệt 460 ngay đuôi mắt kéo ra. Bên trái, bên phải, các bạn dò sẽ thấy điểm đau. Trường hợp đổ mồ hôi chân, các bạn sẽ bấm thêm huyệt 51 chân mũi kéo xuống. Nó nằm ngang với cái huyệt 87 trên vùng cao nhất của ụ cầm. Bên trái, bên phải. Sau khi bấm huyệt xong, chúng ta sẽ dùng ngải cứu hoặc máy xé tóc. Chúng ta hơ vào các huyệt vừa bấm, và chúng ta cũng hơ kỹ vào vùng trán. Đây là vùng đại não, và toàn bộ trán của chúng ta cũng phản chiếu những cái cơ quan nội tạng cũng như ngoại vi cơ thể. Chúng ta cũng hơ kỹ vào vùng bàng quang ở trên trán cũng như là ở ụ cầm. Và một vùng chúng ta không thể nào bỏ qua, đó là hai lỗ tai. Chúng ta biết mỗi lỗ tai là đồng ứng với một quả thận, và một lỗ tai như vậy nó cũng phản chiếu nửa cơ thể của chúng ta. Do đó chúng ta cần hơi kỹ vào hai bên lỗ tai. Mỗi vùng ít nhất cũng phải nửa phút cho đến 1 phút. Sau đó chúng ta sẽ hơ vào vùng cột sống, từ dưới vùng xương cụt hơ lên đến vùng óc, và thậm chí chúng ta có thể hơ vào cả vùng đầu. Và chúng ta cũng hơ vào lòng bàn tay, lòng bàn chân. Đó là tất cả các bước chúng ta có thể thực hiện một ngày 1 lần hoặc 2 lần. Và ban đêm các bạn có thể cắt những miếng cao salon mát cạnh 3 cho đến 4 mm. Sau khi chúng ta thực hiện xong, chúng ta có thể dán vào cái bộ huyệt giảm tiết dịch, tức là huyệt số 0, huyệt 16, huyệt 61 và huyệt 287. Chúng ta để lưu cao qua đêm. Đó là tất cả các bước chúng ta cần thực hiện. Và nếu các bạn mà làm đầy đủ các bước
thì mình nghĩ rằng chỉ cần vài ngày thôi, chúng ta đã có thể kích thích được cái chứng đổ mồ hôi tay chân này. Và mình biết là hầu hết các bạn thì lại không biết về diện chẩn, không có dụng cụ diện chẩn, thì ít nhất là chúng ta cũng có thể tìm được một cái đầu giò. Chúng ta gạch vào mặt, chúng ta bấm huyệt, chúng ta tác động vào vùng cổ gáy, vùng cột sống, rồi chúng ta dùng máy sấy tóc, chúng ta hơ vào tất cả các vùng mà mình vừa hướng dẫn từ nãy đến giờ. Mỗi ngày chúng ta cũng nên dây, ấn, vuốt vào lòng bàn tay, lòng bàn chân. Chúng ta vuốt vào kẽ ngón tay, nhất là cái kẽ ngón tay giữa ngón giữa và ngón trỏ. Nếu các bạn không có một cái dụng cụ gì hết, và các bạn cũng không muốn thực hiện cái gì hết, thì thôi thì các bạn hãy làm 12 động tác xoa mặt đi. Nó cũng rất là hiệu quả trong cái giúp chúng ta giảm cái chứng đổ mồ hôi này. Chúng ta chỉ cần xoa khắp mặt, rồi chúng ta dây, ấn, vuốt lòng bàn tay. Nếu các bạn nào có được cái con lăn này, các bạn quá lười đi, các bạn cho rằng mình quá lười đi, các bạn suốt ngày ngồi các bạn lăn, các bạn dùng hai tay xoa vào nhau, hai tay để mà lăn, và chúng ta cứ lăn. Chúng ta lăn vào bàn tay và bàn chân luôn, hoặc là chúng ta lăn vào những cái vùng cơ quan, những cái nơi nào mà chúng ta thấy là nó đổ mồ hôi nhiều đó, cũng sẽ rất là hiệu quả. Mình thấy rằng việc thực hiện không khó, chỉ có điều là chúng ta cần phải kiên trì. Hy vọng là các bạn có thể thực hiện thành công những cái giải pháp mình đã chia sẻ. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.